Mấy chị ạ. Hình như là bạn trai của lão tặng quà cho cô hay sao? Thì chịu anh đỡ ốm hơn hôm qua chưa ạ? Dạ cảm ơn cô giáo. Thì hôm nay tôi đỡ hơn được cô ạ. Hôm nay cô giáo có bút thì tôi uống vào thì đến hôm nay tôi đỡ, tôi lại đi học được cô giáo ạ. Dạ tôi hai người nói chuyện thì tôi xin phép tôi được. Bố đi thu hoạch về bố mệt cả bố hay là có chuyện gì ạ? Mà không thấy mặt sống của buồn. Bố bố ăn nhiều vào để sức khỏe của bố nhá. Bố Vâng. Con xin. Không, này là nhiều trong kia. Anh quả đi pha, con mới không ạ? Nhưng mà ông con mình bố ăn Con không lòng ạ. Con một cháu em quả nha, 7 lần một quả nha. Vâng. vâng. Đúng. Bố thanh long ngon lắm bố ạ. Ngon ngon. Vâng. Qua con giáo mang vào điếu to bố con mình nhé. Vâng. Con ăn đi, quả thanh long này tăng tốt cho sức khỏe lắm qua. Không ăn nhiều. Không bên đây trên. Vâng. Bố cũng thấy đỡ rồi đấy. Cũng đỡ rồi con ạ. Ngay có thuốc của cô giáo với lại của ông điều thuốc nam thì tính vào bố bây giờ thì đỡ khỏe rồi ba. Vâng. Ông ăn đi ông. Ngon. Chắc là uống nước ăn quả xong là bố này đi làm nốt cái vườn rau qua đang làm gì ở đấy bạn. Bố trồng mấy rau mùng tơi ra mà có mình có giống được chưa nhỉ? Xin nó để con nhà ông cụ đi xa hộ bố không? Con tí con với ông cũng chơi được để bố làm tí là xong rồi. Nhiều. Tôi ăn quả xong là uống nước, ăn để ông ra cùng giúp cháu để làm vườn rau. Thì hôm qua cháu cũng đã ốm, chắc cũng mệt rồi, thì ông ra để đỡ một tay. Vâng. Bố cái cây rau rền này nó cay ngon nhỉ, nhưng mà cái này nó già mất rồi. Nhưng nó già rồi mình phải cải tạo cấy rau khác vào con ạ. Nào lắm bê cái này tôi vứt chung cái kia cho ông cái đi. Vứt xuống ao cá không? Rất chặt thì tôi đầu đống rác thôi cả. Rau này cá nó không ăn được đâu, nó không ăn đâu. Đánh đều ông cái đi. Đi nào.
cả món kia đấy. Này, em vứt chúng kia cho ông về đi. Có như vậy ông ạ, nhiều thế không ạ, ông để con đào cái cuốc xới lại để cái đất nó tươi lại hoặc để cấy mình tươi lại không ạ? Ông Trong trong cuốc kia nhá, thì ông ra kia ông đào cây giống về đấy cho. được được. Đâu mà cũng chỉ con Cái cây này rau này nó dày, thì ông đào đi sang kia để cho bố trồng sang cái kia. Vâng. Con cầm sang cho bố nhá, cầm vào bầu của nó ấy, không có nó vỡ là nó chết đấy. Đây bố ơi, rau này ông bảo mang sang cho bố ạ. con đặt đây cho bố để tí bố cấy. Con đi vào nhà nghỉ ngơi đi nhá. Thế để con ôn bài một tiếng Anh một nhá. Thì con vào nhà ôn bài được. Vâng. Bài nào chưa ôn con ôn đi. Vâng ạ.
Em tao ở nhà nhá, để bố đi ra suối đi thu hoạch ít sung đi chợ bán con nhá. Vâng. Rồi cháu vừa ốm dậy cháu đi làm cẩn thận rồi nhá. Vâng ạ. Bố đi chung ở đâu mới? Bố ra ngoài có suối không ạ? Vâng. Con đến nhà xem bài nào chưa ôn thì con ôn bài đi con nhá. Vâng. Ừ. Bố đi cẩn thận nhá. Đến nhà đi không quạt cho má. Đi, cháu mình đến nhà đi. Con chào bố ạ. Bố đi đây. Còn này ăn giòm ngon mà. Nó còn mang vị muối chua thì ăn còn ngon nữa.
nhìn mà đẹp quá. Bán cái gì đấy? Cho bán sung với bán hóa. À, thế mang đây tôi xem là bông một ít ăn. Vâng vâng, tôi sẽ Quả này ngon lắm nhỉ? muối ăn ngon. Tôi đang thích ăn Sung muối được mà hóa và hóa ăn muối. Vâng, cháu xíu hết. Ôi cô. Cháu chào cô, cháu đi đấy ạ. Nhờ bán hàng tí nhá. Không. Không. Hôm nay thì mình không uống. Không uống thì Có 2 quả đấy. Đang nào này đỡ người ta đi chơi. Alo.
Đã biết nó tiền điện thoại, nó bảo điện thoại của nó 5 triệu mà. Tôi bảo nó lấy điện thoại bà thì vào lại. Bán sung bán hỏa à? Chị vâng, chị mua quả giúp em ạ. Đi bán sao? Em bán cái 10.000 một túi chị ạ. Chị lấy quả nào ạ? Lấy sung Chị cho em tí. Lồng 2 túi rồi sẽ mang cho em không? Được. Tính kiểu gì phát à? Có phát đâu. Ở đây qua là bên bắt với là nhà nào mà phát được thì có thể là phát. Các bạn thấy chưa? Nước. Đồ canh cái gì? Mình lấy nước vào. Chị gửi tiền nha. Vâng, em cảm ơn chị. Em đi về đã không? Chị mua chung mua quả giúp em ạ. Em bán túi chị ạ, chị lấy cái nào ạ? Vâng, em vừa bán hoa. Này chị đến muối ăn ngon lắm chị ạ. Vâng. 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 Có tiền cái gì 10.000 chị ạ. Vâng, cảm ơn chị. nhìn nhé, chị về nhé. Bây giờ chị. Cháu bán chú mua chung về muối ạ. Cháu bán như thế nào, bán cân như thế nào? Cháu bán túi chú ạ. Chú lấy quả nào ạ? Vâng, vâng, chú cho đầu tiên. Cảm ơn chú. Vâng. Chị. Lấy quả. Chị mua quả cho anh nhé. Cái này bán như thế nào này? Em bán túi chị ạ. Vâng. Vâng. Lấy loại quả nào đấy? Em mỗi loại một gì ạ? Vâng. Tiền gì đấy? Bao nhiêu tiền vậy? Chị 10.000 ạ. Vâng, cảm ơn chị. Em chào anh nhé, anh bán quả. Em mua quả giúp anh. Anh cảm ơn nhé. Vâng. Nếu ngon thì sau quay lại ủng hộ anh nhé. Vâng.
Cô, Cháu vâng, bán cái quả vâng, cháu bán quả ngõ và sung quả. Nước quả nào? Vâng, quả này này. vâng, cứ được rồi. Cô mình nhìn. Vâng. Bà em quả sung đi bà ơi. Không, Không. dùng nhà bay. Vâng. Trẻ thì chưa nó không ngon đấy. Chị Không vâng. bán nào em? Chị lấy đất này em bán 20.000 chị. 20.000 à? Vâng. Lấy hết cho chị đi. Vâng. Chị em tí nhá. Lấy quả bé bé này vào nữa. Lấy về muối. Ngon lắm. Không. Em mang về mà ăn chứ làm sao? Em được hái tươi lắm. Đi hai cân. Hôm nào có lại gọi chị nhá. Vâng. Đâu ơi, về ta lấy sao? Lấy bán mà ngon rồi xong lại em tiếp. Rồi. Chị ăn nhặt hết vào cho chị. Vâng. Đi lá này. Hết vào về muối. Vâng. Chị đấy ạ, vâng. Cảm ơn chị nhé. Nếu ngon hôm nào ủng hộ em tiếp chị nhá. Cảm ơn chị em ạ. Đây có hoa này ạ. Anh Thành ơi, có hoa này ạ. Cảm ơn cô nhá. Không có gì đâu anh ạ. Đây là bó hoa tôi mang đi tặng người yêu tôi. Vâng, thế em chúc anh chị hạnh phúc nhé. Cảm ơn cô. Hình như là bạn trai cô giáo tặng hoa cho cô hay sao ạ? Thế cô đi đâu về thế này? Em đi dạy thêm ở ngay gần đây anh ạ. Thế cô có về cùng tôi luôn không thì tôi đưa cô về? Thôi anh ạ, thì em ở ngay gần đây rồi tí em đi tí đến nhà đây ạ. Dạ, chào cán bộ ạ, chào cô giáo. Ô, chào anh Triệu Anh, anh đâu về đấy? Em chào anh ạ. Dạ thưa cán bộ, hôm nay tôi đi thu hoạch ra chợ bán hàng về ạ. Anh Triệu Anh thì đợt này vợ cô anh còn vào trong đấy để chửi bới với lại gây rối gì nữa không? Dạ thưa cán bộ thì một hai hôm nay thì không thấy cô ta đến chửi và còn đòi tiền tôi nữa rồi cán bộ ạ. Như thế thì tốt rồi, chắc là cô ta rút kinh nghiệm rồi đấy. Dạ vâng, cảm ơn cán bộ ạ. Thế anh Triệu anh đỡ ốm hơn hôm qua chưa ạ? Dạ cảm ơn cô giáo thì hôm nay tôi đỡ hơn rồi cô ạ. Cũng may có cô giáo có thuốc thì tôi uống vào thì đến hôm nay tôi đỡ, tôi lại đi thu hoạch được cô giáo ạ. Dạ thôi, hai người nói chuyện thì tôi xin phép tôi về trước ạ. Tôi cảm ơn cô thì tôi xin phép và tôi về trước đó. Vâng ạ. Chỉ sợ anh ấy hiểu lầm mình có bạn trai thôi. Một hai hôm nữa mình sẽ vào giải thích cho anh ấy sau. Thôi mình đi về thôi, trời sắp mưa rồi. Lâm ơi, ông ơi, bố đi thu hoạch về rồi con này. Vâng. Cháu đi thu hoạch mùa nọ. Vâng, con đi thu hoạch về rồi ạ. Con chào bố ạ. Ừ. Thôi thế để con hộp bố rửa rau nhé. Đấy con hộp bún rửa rau nhá để nấu cơm.
Bố giá đỗ này bố mua ở đâu này bố? Bố mua ngoài quán con ạ. Vâng. Con mang ra ngoài rửa cho bố cái hành tán tễ đi nhé con nhé. Vâng. Bố đi rửa gạo bếp. Bố vừa mặc cái cốc chèn. Con trai của bố giỏi thế, không có gì cũng biết làm. Vâng. Chắc trước con ở cái mẹ, con làm cái này quen rồi đúng không ạ? Ừ. Con tắt dễ đi, nhìn thấy thử. Vâng. Con để vào đây.
nay nhà chơi với ông có vui không con? Con có ạ. Hôm nay con ở nhà chơi với ông vui lắm bố ạ. Con ôn bài xong thì con chơi rồi với đọc truyện cho anh nghe bố ạ. Thì hôm nay bố đi thu hoạch về bố mệt à bố? Hay là có chuyện gì ạ? Mà con thấy mặt bố cũng buồn buồn. Không có chuyện gì đâu con ạ, bố khỏe rồi con ạ. Bây giờ con đi nhà chơi với ông đi để bố làm một cơm nhá, rồi không xôi con ạ. Vâng. Không phải mẹ uống nước ạ. Cuối tuần này con đừng nhận dạy thêm nhé. Có chuyện gì à mẹ? Mẹ đã hẹn người ta đi xem mắt rồi. Xem mắt gì à mẹ? Mẹ đã hẹn rồi, con trai Hoa Tân ở xã bên có công việc ổn định, gia đình tử tế. Mẹ thấy rất hợp với con. Không, con không đi đâu mẹ ạ. Sao không đi? Suốt ngày lo cho học sinh, sao con không nghĩ về cho bản thân của con? Bao giờ con mới chịu lập gia đình? Con không muốn. Hay là trong lòng con có người khác rồi? Con không có ai mẹ ạ. Nếu không có, con thử gặp một lần. Không, nếu không hợp thì thôi. Con không muốn, chỉ vì mình lớn tuổi, con muốn gặp người mình thực sự có tình cảm ạ. Con cứ chờ mãi, lỡ người tốt đi lấy vợ hết thì sao? Không muộn đâu mẹ ạ. Nếu là duyên thì phát gặp người tốt mẹ ạ. Hay là con đang thích ai rồi? Mẹ đừng hỏi nữa, cuối tuần này con không đi xem mắt đâu. Thôi, con đi vào phòng đây ạ.
Chắc con bé này có người yêu rồi, nó không nói với mình đâu. Day is today. What do you do on today? What time do you go to school? What do you do on Sunday? I stay at school. I go to school at 7 o'clock. Hello, my name is Mai. It's today. It's a school day. My friend Ling and I go to school on Monday.
Lâm ơi gọi con mời ông xuống ăn cơm đi con ơi. Một con ạ. Nhưng mà đi để ăn đi đấy bác. Phục vụ đấy bác. Con mua được. Con lấy ớt chưa? Con lấy ớt đi. Mua đủ con lên. Con mới uống được chân. Vâng. Không có món được. Ừ. Con mèo bằng phương. Đúng là bằng phương đúng không? Vâng. Không người ông có muốn không ạ? Cho mày cháu cơm này mày làm bằng cơm này. Vâng. Ngon chỉ đấy. Nó sáng hạt. Vâng. Phương xong tí chăm con mấy kia sau phần nhỉ? Vâng. Ông ăn nhiều. Ông đã ăn thế. Mua cái cá độ ông ấy thì đang ngon lắm bố ạ. Ăn cái này xào cái bằng là nó sẽ là đấy không? Vâng. Bố ăn nhiều bằng nhé, để có sức khỏe. Ôi ngon. Con ăn Ông ăn nhiều bằng có sức khỏe không nhé? Sao ông ăn nhiều nhá. Vâng. Nhìn thấy bố vẫn nuôi mệt phải không bố? không, bố ông bình thường con ạ, bố khỏe. Vâng. Cũng may là có ông đi lấy thuốc nam là có thuốc của cô giáo nên là bố bây giờ khỏi ốm rồi con. Vâng. Làm gì cháu? Vâng. Bố cũng ăn nhiều vào để lấy sức khỏe nha bố nhá. Bố nhiều cái bệnh. Vâng. Con cũng ăn nhiều rồi. Không quen ăn là gì? Vâng. Cháu các bạn đi. Ăn nhiều rồi. Vâng.